Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Ngẫm Quanh Ta. Quý vị thân mến, phản bội trong hôn nhân là một vấn đề phức tạp và nó không thể giải thích hoặc đổ lỗi một cách đơn giản. Tuy nhiên, có một số lý do phổ biến mà một số đàn ông có thể chọn phản bội và đổ lỗi cho gia đình. Trong cuộc sống, hôn nhân thường đối mặt với nhiều thách thức và thử thách. Một trong những yếu tố quan trọng nhất giữ cho mối quan hệ vững chắc thường là tình cảm của hai vợ chồng và tình yêu thương giữa họ. Trong một số trường hợp, mặc dù có những vấn đề không giải quyết được, vợ vẫn chọn ở lại với chồng vì con cái. Đứa con là tình yêu và niềm tự hào lớn nhất của họ. Ngay cả khi họ đối mặt với những khó khăn trong mối quan hệ, tình cảm và trách nhiệm với con cái thường là lý do quan trọng nhất khiến vợ không dám nghĩ đến việc ly hôn. Vợ không muốn con cái phải chịu ảnh hưởng từ cuộc sống gia đình bị chia rẽ. Mặc dù có những sự mất mát và khó khăn, nhưng vợ tin rằng việc giữ gìn một mái ấm đầy yêu thương là quan trọng hơn so với việc bắt đầu lại từ đầu. Tình yêu của họ có thể không còn như ngày đầu, nhưng tình mẫu tử và trách nhiệm gia đình trở thành nguồn động viên mạnh mẽ. Thỉnh thoảng, vợ cảm thấy bất mãn với mối quan hệ, nhưng khi nghĩ đến hình ảnh gia đình hoàn hảo và hạnh phúc, cô ấy quyết định đối mặt với những thách thức. Con cái là một phần không thể thiếu trong cuộc sống của họ, và vợ hiểu rằng sự ổn định tâm lý của con cái sẽ ảnh hưởng lớn đến tương lai của chúng. Đôi khi, niềm vui và hạnh phúc không chỉ đến từ tình yêu lãng mạn, mà còn từ trách nhiệm và lòng hy sinh cho gia đình. Vợ không dám ly hôn chồng vì con cái, và trong sự hiểu biết và tình thương đó, họ kiên trì và cố gắng hết mình để tạo ra một môi trường gia đình ổn định và hạnh phúc nhất cho con cái của mình. Họ biết rằng mỗi quyết định trong cuộc sống đều ảnh hưởng đến tương lai con cái. Việc ly hôn không chỉ là sự chấm dứt mối quan hệ giữa hai người, mà còn là sự tác động đến sự an ninh tinh thần của con cái. Vợ không muốn con cái phải chia lìa với bất kỳ bên nào và trải qua cảm giác thiếu vắng một phần quan trọng của gia đình. Có những lúc họ phải đối mặt với những xung đột và khó khăn, nhưng sự nhất quán trong việc giữ cho gia đình hoàn hảo là ưu tiên hàng đầu. Vợ không dám ly hôn chồng, không chỉ là do tình yêu lâu dài, mà còn là do ý thức rõ ràng về trách nhiệm làm phụ huynh. Trong những khoảnh khắc khó khăn nhất, họ thường xem xét lại những giá trị gia đình và ý nghĩa thực sự của tình yêu. Có lẽ họ không thể giữ nguyên ngọn lửa đam mê ngày nào, nhưng họ có thể xây dựng nên một tình yêu chặt chẽ hơn, bền vững hơn bằng sự hiểu biết và chấp nhận. Vợ và chồng không phải là những người hoàn hảo, và mối quan hệ của họ cũng không thể tránh khỏi những thách thức. Tuy nhiên, đôi khi, sự hy sinh và quyết tâm của họ để giữ cho gia đình nguyên vẹn là điều quan trọng nhất. Bằng cách này, họ không chỉ xây dựng một tổ ấm ổn định cho con cái mà còn tạo ra một môi trường tốt cho sự phát triển và hạnh phúc của toàn bộ gia đình. Một trong những lý do quan trọng là sự thiếu hài lòng trong mối quan hệ. Đôi khi người đàn ông cảm thấy họ không nhận được đủ sự quan tâm, sự chú ý hoặc cảm xúc từ phía vợ, họ có thể tìm kiếm điều này ở nơi khác. Mối quan hệ mất cân bằng có thể tạo ra khoảng trống mà người đàn ông cảm thấy buộc phải điều chỉnh bằng cách phản bội. Một lý do khác có thể là áp lực từ môi trường xã hội và những kỳ vọng mà xã hội đặt ra. Nếu một người đàn ông cảm thấy áp lực để đạt được thành công, giàu có và có hình ảnh hoàn hảo về cuộc sống gia đình, họ có thể cảm thấy cần phải thành công ở mặt khác của cuộc sống, thậm chí là mối quan hệ bất chính. Cảm giác bị bỏ rơi cũng có thể chơi một vai trò lớn trong quá trình phản bội. Khi người đàn ông cảm thấy không được đánh giá, không có sự kết nối tâm lý trong hôn nhân, họ có thể tìm kiếm sự chú ý và quan tâm ở nơi khác. Cuối cùng, một số người đàn ông có thể phản bội do vấn đề cá nhân, như sự không hài lòng với bản thân, mất mát tự tin hoặc vấn đề tâm thần. Trong những tình huống này, họ có thể tìm kiếm sự xác nhận từ người khác để giảm bớt cảm giác tự ti và trống trải. Tất cả những lý do trên đều là những điểm xuất phát cho hành vi phản bội, và không có lý do nào có thể chấp nhận hoặc chứng minh hành vi đó là đúng. Để giải quyết vấn đề này, việc giao tiếp, mở cửa và tìm hiểu sâu hơn về nguyên nhân là quan trọng để hỗ trợ mối quan hệ và gia đình trở lại với con đường tích cực. Một số đàn ông phản bội cũng có thể là do vấn đề liên quan đến việc quản lý cảm xúc.
Một số người không biết cách xử lý những cảm xúc tiêu cực hoặc thách thức trong mối quan hệ. Và thay vì đối mặt với vấn đề, họ chọn cách dễ dàng hơn là tìm kiếm sự thỏa mãn ngắn hạn qua mối quan hệ bất chính. Một yếu tố quan trọng khác có thể là sự cám dỗ và áp lực từ xã hội hiện đại. Sự tiếp cận dễ dàng đến các phương tiện truyền thông xã hội, ứng dụng hẹn hò trực tuyến và môi trường công việc có thể tăng cường cảm giác lựa chọn và cám dỗ, khiến cho một số người đàn ông cảm thấy dễ dàng bỏ qua cam kết gia đình. Khía cạnh tâm lý cũng chơi một vai trò quan trọng trong việc hiểu về tại sao một số đàn ông chọn phản bội và đổ lỗi cho gia đình. Có thể có những vấn đề như sự không an toàn tinh thần, áp lực từ quá khứ, hoặc thậm chí là bệnh tâm thần. Tất cả đều có thể tạo nên môi trường khó khăn cho mối quan hệ hôn nhân. Cuối cùng, quan hệ hôn nhân không chỉ là trách nhiệm của một người. Nếu một người đàn ông cảm thấy bị lạc lõng, sự không hài lòng, hoặc không hỗ trợ từ đối tác, họ có thể cảm thấy cần phải tìm kiếm niềm vui và an ủi từ nguồn khác. Điều này đặt ra một thách thức cho cả hai bên để cùng nhau xây dựng một môi trường tương tác tích cực và hỗ trợ nhau trong hành trình hôn nhân. Ngoại tình là một vấn đề nhức nhối trong xã hội hiện đại, và khi đàn ông quyết định bỏ bê vợ con để theo đuổi mối quan hệ ngoại tình, đó là một hành động đầy ý nghĩa và hậu quả lớn. Những người phụ nữ và con cái thường là những nạn nhân chính của sự không trung thành này, đối mặt với những cảm xúc đau đớn và tình cảm bị phản bội. Một khi đàn ông quyết định ngoại tình, họ thường hiện dấu hiệu của sự lạc quan, nhất là khi họ bắt đầu tránh gặp gỡ vợ và con cái. Cuộc sống gia đình trở nên đau khổ vì sự thiếu vắng và sự tập trung của người đàn ông. Vợ, người từng là người đồng hành đáng tin cậy, thường xuyên cảm thấy bị bỏ rơi, không biết lý do tại sao người chồng của mình đã quay lưng. Con cái, trong những tình huống như vậy, thường phải đối mặt với sự mất mát tình cảm và sự chia rẽ trong gia đình. Họ thường tự đặt câu hỏi về tại sao cha mình không còn quan tâm, hoặc tại sao gia đình không còn đầy đủ như trước. Sự ngoại tình của người cha tạo ra một bức tranh gia đình không ổn định và thậm chí có thể ảnh hưởng lâu dài đến sự phát triển tâm lý của trẻ. Tuy nhiên, không phải lúc nào cũng có thể đặt trách nhiệm hoàn toàn cho người đàn ông trong mối quan hệ này. Đôi khi, những vấn đề hôn nhân phức tạp và không thể giải quyết cũng đóng vai trò quan trọng trong quyết định ngoại tình. Việc hiểu rõ nguyên nhân và cố gắng tìm giải pháp là cần thiết để gia đình có thể đối mặt với thách thức và xây dựng lại lòng tin một cách bền vững. Trong một số trường hợp, người đàn ông có thể cảm thấy thiếu hạnh phúc hoặc không hài lòng với cuộc sống hôn nhân hiện tại, dẫn đến quyết định ngoại tình. Mặc dù điều này không bào chữa việc phản bội, nhưng nó có thể giúp gia đình hiểu rõ hơn về những vấn đề mà họ đang phải đối mặt. Việc giải quyết vấn đề này đòi hỏi sự trung thực và sẵn sàng làm việc cùng nhau từ cả hai phía. Quan trọng nhất là việc tìm hiểu và hiểu rõ nguyên nhân đằng sau hành động ngoại tình, có thể là những vấn đề về giao tiếp, sự hiểu biết, hoặc thậm chí là sự hụt hơi trong mối quan hệ. Một số gia đình có thể chọn cách ly hoặc ly dị để bảo vệ tinh thần và sự phát triển cá nhân. Tuy nhiên, trong những trường hợp khác, họ có thể quyết định đối mặt với thách thức, học hỏi từ sai lầm và xây dựng lại tình cảm từ đầu. Quá trình này không dễ dàng, nhưng nếu cả gia đình đều cam kết, có thể có cơ hội để tái tạo mối quan hệ. Trong mọi tình huống, sự hỗ trợ tâm lý có thể là quan trọng để gia đình có thể vượt qua khó khăn và hồi phục sau cú sốc của một mối quan hệ ngoại tình. Việc tìm kiếm sự giúp đỡ chuyên nghiệp từ nhà tâm lý học hoặc chuyên gia hôn nhân có thể giúp gia đình xác định và giải quyết những vấn đề cụ thể mà họ đang đối mặt. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Chúc quý vị nhiều sức khỏe. Xin chào và hẹn gặp lại.